Mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật hội làng Đồng Kỵ 2024. Một số hình ảnh làm chậm rất đẹp mắt của trận đấu này. Đây là lần thứ 2 hội vật làng Đồng Kỵ được tổ chức tháng đầu năm 2024. Đây là một cái đặc biệt của lễ hội làng Đồng Kỵ. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô trẻ hot girl vật nữ của Bắc Giang Nguyễn Thị Hòa trang phục xanh, và nữ đô mang đai đỏ là Nguyễn Kim Anh của Hà Nam trang phục đỏ. Như vậy là trận đấu đã bắt đầu. Đây là trận thi đấu cuối cùng ở giải 2 vật nữ hội làng Đồng Kỵ 2024, và các trận đấu được thi đấu theo thể thức vật tự do. Ta thấy được là sới vật Đồng Kỵ của chúng ta là rất đông. Một đòn đánh rất hay của Nguyễn Thị Hòa, một miếng gồng quỳ rất hay. Như vậy là sẽ có điểm cho Nguyễn Thị Hòa đòn đánh vừa rồi, 4 điểm cho Nguyễn Thị Hòa. Như vậy là Kim Anh cũng có điểm. Có lẽ rồi là pha solo rồi thì Nguyễn Thị Hòa đã ra khỏi vòng rôn. Như vậy là Kim Anh sẽ có 1 điểm ở tình huống vừa rồi. Đây là một cái mới lạ trên sới vật Đồng Kỵ, bởi vì các sới vật hội làng chúng ta một miếng quấn qua vai. 4 điểm cho Kim Anh của Hà Nam. Điểm số lúc này đang là như vậy là Diêm Thị Hòa cũng đã có 1 điểm. Ở tình huống vừa rồi thì có lẽ là một pha thoát đòn sang sau. Hai đội vẫn đang tiếp tục thi đấu rất quyết liệt. Kim Anh và Nguyễn Thị Hòa của Giang đã đối đầu nhau rất nhiều lần trên các sân sới vật hội làng khu vực phía Bắc, nhưng có lẽ đây là lần không nhiều. Đây là đối đầu nhưng lại ở thể lệ thi đấu vật tự do, thể lệ thi đấu vật mà các em đang được tập luyện và thi đấu ở môi trường đội tuyển các tỉnh ngoài sới rồi. Tôi chưa quan sát thấy đồng hồ chạy gồm sới vật Đồng Kỵ hoạt động. Vậy điểm số lúc này trước khi đòn đánh vừa rồi thì điểm số đang là 7-5 nghiêng về Diêm Thị Hòa, Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang. Chưa thấy trọng tài thảm cho điểm. Vậy điểm số là 8-7 rồi. Trước đó là 7-5. Hơi khó hiểu về điểm số và những tình huống vừa rồi. Thực sự là 24 giờ Sport thấy khó hiểu. Có lẽ là bảng điểm của sới vật Đồng Kỵ là một bảng điểm đang chạy bằng cơm, nên là sẽ có độ trễ nhất định và không đúng, không khớp với thời điểm trận đấu diễn ra. Có thể nhanh, chậm. Trận đấu tiếp tục, liên tục là những pha solo hấp dẫn, những màn đôi công rực lửa của hai nữ đô đã quen mặt. Nguyễn Thị Hòa và Kim Anh của Hà Nam. Đây là một trận đấu khác lạ so với các trận đấu trên các sân sới vật hội làng. Đây là trận đấu theo thể lệ vật tự do. Thời gian thi đấu của trận đấu thứ nhất đã kết thúc. Điểm số lúc này đang là 9 đều. Rất nhiều màn solo, màn đôi công của cả hai hot girl vật nữ của chúng ta. Trên màn hình
bạn là hot girl vật nữ Nguyễn Thị Hòa Giang. Nguyễn Thị Hòa đang thi đấu cho đội tuyển trẻ của Bắc Giang với thành tích rất ấn tượng. Còn đây là Kim Anh của Hà Nam, hot girl nhỏ nhắn của đội tuyển vật nữ tỉnh Hà Nam. Kim Anh những đôi nhỏ nhắn nhưng có thần thái và lối thi đấu sắc bén, thông minh và rất sắc sảo. Trận hiệp thi đấu thứ hai tiếp tục. Kết thúc hiệp thi đấu nhất thì điểm số đang là 9 đều. Một miếng sườn chưa thành công của Kim Anh. Trận đấu tiếp tục. Ở pha zone trước đó thì Kim Anh của Hà Nam đã có một điểm. Một miếng, có lẽ vừa rồi là một miếng sườn, một sườn. 4 điểm cho Nguyễn Thị Hòa, đòn đánh từ trong ra ngoài, đánh rất đẹp mắt. 13-10 rồi. Liên tục với những pha solo của Kim Anh, rất hay, một đòn cuốn quật của Kim Anh. Liên tục có điểm số cho cả hai nữ đô. Cả hai đô chúng ta đều có điểm số ở đòn solo vừa rồi. Kim Anh, Nguyễn Thị Hòa thoát đòn và thực hiện một pha phản công rất hay. Trận thi đấu vật quốc tế, vật tự do trên sân sới vật Hội Làng, chúng ta có thể thấy được sới vật Đồng Kỵ đông nghẹt, không còn một chỗ trống nữa quý vị các bạn. Rất nhiều bà con nhân dân Đồng Kỵ cũng như du khách thập phương. Một đòn đánh khá hay của Kim Anh, làm gì được không? Nếu như trong thi đấu vật dân tộc thì ở đòn đánh này Kim Anh của Hà Nam đã có thể giành được thắng lợi rồi. Chúng ta có thể xem được, có lẽ trong tình huống này không có đòn đánh tiếp theo thì trọng tài chính, trọng tài thảm có thể cho hai đô tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng, không làm mất thời gian trận đấu. Như vậy là Nguyễn Thị Hòa đã thoát đòn và sang sau, có điểm cho Nguyễn Thị Hòa ngoài sới rồi. Cách của trọng tài điều khiển trận đấu này cho điểm với trọng tài ở sân sới vật Hội Làng không chuyên về đấu tự do. Một đòn đánh rất hay của Kim Anh. Ở đòn đánh tầm cao rồi thì Kim Anh sẽ có 4 điểm. Kim Anh đang thực hiện một pha tì đè. Như vậy là trọng tài đã xác định lấm lưng và dừng còi rất nhanh. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Kim Anh của Hà Nam đã giành thắng lợi tuyệt đối ở trước Nguyễn Thị Hòa của Bắc Giang trang phục xanh. Và như vậy là hot girl vật nữ Kim Anh đã toàn thắng ở giải 2 vật nữ Hội Làng Đồng Kỵ lần thứ 2. Chúng tôi xin giải thích thêm một chút là Hội Làng Đồng Kỵ ở một năm sẽ diễn ra 2 lần, diễn ra 2 lễ hội đấu vật vào ngày 5 tháng Giêng và ngày 16 tháng 2. Đấy là một cái đặc biệt mà không có một sới vật nào trên toàn quốc có được. Như vậy là Kim Anh đã toàn thắng ở giải nhì vật nữ Hội Làng Đồng Kỵ lần thứ 2 năm 2024. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị các bạn.